Đặt em. Rồi. Bao nhiêu? Vâng. Để em vào đó nhé. Con em như này đây. Lên màu xanh. Có cái khung trứng không? Rồi, ok. Có triệu rưỡi đúng rồi. Cái kia nó là gì? Không phải à? Đây là người già khác, người khác. Nếu mà ấy thì chụp ảnh 2x4 cho nên là photo công ty. Không phải ạ? Hoặc là chụp ảnh 2x4. Cơ bản